Đó là trong lịch sử văn minh mấy ngàn năm Trung Hoa, vì sao nhiều công trình quân sự vĩ đại nhất đều xuất hiện vào thời Tần Thủy Hoàng, hơn nữa lại tập trung trong hơn chục năm ngắn ngủi thống nhất Trung Hoa. Có lẽ, khi lần theo dấu chân đội quân bách chiến ấy, ta mới tìm được đáp án. Năm 219 trước công nguyên, ở phương Nam xa xôi, vùng Quế Lâm, Quảng Tây ngày nay, một đạo quân Tần đang đóng quân tại đây. Trong danh trại của Bộ Chỉ huy, Bộ Tỷ, chủ tướng quân Tần, đang viết thư gửi Tần Thủy Hoàng ở Hàm Dương. Với hạ, chiến tiến triển thuận lợi, đất lĩnh Nam chẳng mấy chốc sẽ quy hàng, thiên hạ sắp thống nhất. 2 năm trước, 6 nước Trung Nguyên lần lượt diệt vong. Vùng Hoàng Hà và Trường Giang đã sáp nhập vào bản đồ nhà Tần. Những phần lớn đất đai ở lưu vực Châu Giang phía Nam vẫn chưa thu phục. Tần Thủy Hoàng ra lệnh một tiếng, 50 vạn quân Tần lên đường xuống Nam. Đại quân không gặp kháng cự, đã nhanh chóng tiến đến Quế Lâm. Thế nhưng, chiến tranh bắt đầu vượt ngoài dự tính của Đỗ Tùy. Người bản địa vô cùng ngoan cường và ẩn hiện thất thường. Ban ngày họ ẩn nấp, ban đêm ra ngoài tập kích quân Tần. Cộng thêm chướng khí mịt mờ trong rừng sâu, độc trùng khắp nơi, binh sĩ Tần Viễn Chinh mệt mỏi rã rời. Họ thường bị đối thủ bất ngờ xuất hiện sát hại trong cơn mơ màng. Chiến tranh kéo dài không dứt. Điều đáng sợ nhất cuối cùng cũng xảy ra. Lương thực trong quân sắp cạn kiệt. Cơn đói không chỉ gặm nhấm ý chí chiến đấu của quân Tần, mà còn phá hủy dã tâm chinh phục phương Nam của đế quốc. Từ vựa lúa phương Bắc đến tiền tuyến phương Nam, hậu cần quân Tần chủ yếu dựa vào vận tải đường bộ. Nhưng rừng rậm um tùm, non cao nước thẳm, vùng Nam Bộ chưa khai phá, đã biến hậu cần quân Tần thành một cơn ác mộng. Trong một trận phục kích của người Việt, Tổng tư lệnh Đỗ Tùy cũng bị sát hại. Toàn bộ quân Tần rơi vào hoảng loạn. Sử ký ghi chép, Tần Thủy Hoàng vô cùng lo lắng. Ông thần chính xuống Nam, tận mãi đến vùng sông Tương. Tần Thủy Hoàng hiểu rằng nếu muốn chấm dứt chiến tranh ở phương Nam, thì bắt buộc phải giải quyết vấn đề vận chuyển lương thảo. Tại huyện Hương An, Quảng Tây ngày nay, có một con sông thoạt nhìn có vẻ rất bình thường. Suốt 2.000 năm qua, người dân sống ở đây đi thuyền trên sông, lấy nước tưới tiêu. Nhưng có mấy ai biết được, con kênh đào nhân tạo mang tên Linh Cừ này chính là tuyến đường độc đạo để hạm đội phương Bắc từ sông Trường Giang đi vào lĩnh Nam. Trước cuộc chiến rừng rậm kéo dài đằng đẵng đó, giữa Trường Giang và Châu Giang không thông nhau. Lương thảo của 50 vạn quân Tần chỉ có thể dựa vào vận tải đường bộ. Lương thực hoàn toàn không được đảm bảo. Khi Tần Thủy Hoàng đang như ngồi trên đống lửa, một người tên là Sử Lộc đã đưa ra một đề xuất táo bạo: đào một con kênh giữa sông Tương và sông Ly, thông nối hai hệ thống sông lớn Nam Bắc. Hạm đội xuất phát từ vựa lúa Ba Thục, đi vào sông Tương là chi lưu của Trường Giang, rồi qua kênh đào này đến sông Ly là chi lưu của Châu Giang. Vật tư hậu cần hoàn toàn có thể vận chuyển bằng đường thủy đến tiền tuyến.
Đây là một ý tưởng kinh ngạc. Lúc đó Trường Giang và Hoàng Hà đã thông nối. Điều này có nghĩa là lên thuyền từ kinh đô Hàm Dương là có thể đi thẳng tới Quảng Châu. Nhưng người Tần phải đối mặt với bài toán kỹ thuật khổng lồ. Khoảng cách đường chim bay giữa sông Tương và sông Đi chỉ 4,8 km. Nhưng độ chênh lệch hai sông tới vài trăm mét. Nếu kênh đào thông, nếu kênh xe cuồn cuộn đổ xuống, hoàn toàn không thể chèo thuyền. Vậy Linh Cư đã giải quyết vấn đề này thế nào? Nó uốn lượn quanh co, dùng cách kéo dài chiều dài của dòng kênh trên cùng một mức độ chênh lệch độ cao, làm cho độ dốc giảm bớt, tốc độ dòng chảy chậm lại, phù hợp với nhu cầu hàng hải. Này không còn ai biết được ý tưởng ban đầu về Linh Cư ra đời như thế nào. Cũng không ai rõ người Tần dùng khoảng 2 năm đã hoàn thành công trình này ra sao. Nhưng nó quả thực là một kỳ tích. Hơn 2.000 năm trước, con kênh dài 33 km này đã mở ra mạng lưới vận tải đường thủy nội địa lớn nhất lịch sử nhân loại. Sau khi Linh Cư hoàn thành, việc vận chuyển lương thực thông suốt. Năm sau, quân Tần đã bình định sự kháng cự của người bản địa. Lãnh thổ đế quốc được mở rộng đến tận bờ biển Nam. Bình định xong phương Nam, người Hung Nô trở thành đối thủ cuối cùng của quân Tần. Dân tộc du mục trên thảo nguyên phương Bắc này luôn là mối đe dọa lớn đối với văn minh Trung Nguyên. Khi quân Tần đang chiến đấu ở phương Nam, người Hung Nô đã vượt Hoàng Hà dưới chân Âm Sơn, trực tiếp uy hiếp kinh đô Hàm Dương của đế quốc Tần. Năm 215 trước công nguyên, Đại tướng Mông Niềm thống soái quân Bắc tiến, tuân theo ý chỉ của Tần Thủy Hoàng để giải quyết vấn đề Hung Nô. Thế nhưng 30 vạn quân Tần hùng mạnh không hề giao chiến ngay với kỵ binh Hung Nô, mà dừng lại bên Vạn Lý Trường Thành đã lâu đời không tu sửa. Thời kỳ Xuân Thu chiến quốc, để chống lại sự xâm phạm của Hung Nô, ba nước Tần, Triệu, Yên ở phương Bắc đều lần lượt xây dựng Vạn Lý Trường Thành biên giới. Tại huyện Lâm Thao, tỉnh Cam Túc ngày nay, Vạn Trường Thành cổ này chính là do Tần Chiêu Vương xây dựng từ hơn 100 năm trước Tần Thủy Hoàng. Từ tường thành nhà Tần đi về Bắc là nước Triệu đã diệt vong. Trường thành này đã tồn tại mấy trăm năm, toàn đứt toàn nối, đã sớm đổ nát hoang tàn. Sau khi đến biên giới phía Bắc, nhiệm vụ của 30 vạn quân Tần là duy tu và cải tạo lại bức trường thành cũ nát. Quân Tần quẩn nhau với Hung Nô mấy trăm năm. Gia tộc họ Mông đời đời là tướng chiến trận của nước Tần. Hẳn ông rất hiểu sự khó khăn khi giao chiến với Hung Nô. Hung Nô là bộ lạc du mục. Họ không có nơi ở cố định, ra vào như gió. Không biết lúc nào sẽ bất ngờ tụ tập thành một đội quân hung hãn, chớp mắt lại biến thành những mục đồng tàn mát nơi chân trời. Người Hung Nô là cao thủ chiến tranh du kích. Nếu quân Tần vội vã xuất kích, thì binh Hung Nô sẽ tránh mũi nhọn, vòng đi nơi khác cướp bóc phá hoại, thậm chí tấn công hung hãn vào hậu phương quân Tần. Còn quân Tần viễn chinh nhọc nhằn, tìm kiếm quyết chiến mà không được, kéo dài lâu ngày sẽ không thể chịu đựng nổi. Trong hoàn cảnh đó, Mông Niềm đã chọn chiến lược Trường Thành. Vạn Lý Trường Thành do quân Tần xây dựng không chỉ đơn thuần là một bức tường. Trường Thành không chỉ dùng để phòng thủ. Trường Thành qua bàn tay Mông Niềm là một hệ thống có thể tiến công. Tác dụng hàng đầu là cảnh báo sớm. Các đài phong hỏa ở nơi cao nhất chính là trạm quan sát. Để cảnh báo sớm, thậm chí có đài phong hỏa vươn ra xa hẳn bên ngoài Trường Thành. Dọc theo tuyến Trường Thành,
Quân Tần xây dựng rất nhiều thành nhỏ, được vây quanh bởi tường thành kiên cố. Đây là nơi ở của quân dân trấn thủ biên giới, đồng thời là điểm tựa chiến đấu trên công trình Trường Thành. Ở hậu phương cách Trường Thành một khoảng, quân Tần lại xây dựng các căn cứ đồn trú. Những căn cứ này vừa có thể chứa đông đảo quân sĩ, lại vừa có thể tích trữ lượng lớn vật tư hậu cần. Khi xuất kích đánh hung nô, nó trở thành căn cứ xuất phát đại quân, cũng là chiều sâu chiến được phòng tuyến. Có được hệ thống này, quân đội đã tránh được việc tác chiến dã chiến đơn độc không nơi nương tựa. Hơn một năm sau, đại quân Mông Điểm cơ bản hoàn thành việc tu sửa Trường Thành. Thời cơ phát động chiến tranh với kỵ binh hung nô đã đến. Dựa vào Trường Thành làm chỗ dựa, quân Tần trang bị tiên tiến, chỉ một năm đã đánh bại kỵ binh hung nô. Người hung nô lui vào sâu trong sa mạc lớn. Tần Thủy Hoàng thấu sâu sắc giá trị chiến lược của Trường Thành. Từ đó bắt đầu đại tu vạn lý Trường Thành với quy mô lớn. Đế quốc Tần đã điều động 1 triệu người từ nội địa, dọc biên giới phía bắc dài hàng ngàn cây số, tiến hành công trình quốc phòng chưa từng có trong lịch sử. Việc thi công phần lớn ở nơi hoang vu hẻo lánh. Sử ký ghi chép, Sắc Phu Phên đã săn bằng các khe vực. Phía tây khởi từ Lâm Thao, phía đông đến Nhiều Tông, vạn dặm Trường Thành vắt ngang phương Bắc đế quốc. Người Tần tạo nên công trình quân sự vĩ đại trong lịch sử nhân loại. Trong cuộc chiến phản công hung nô, mặc dù có Trường Thành làm điểm tựa, người Tần vẫn phải trả cái giá cực kỳ đắt. Về mặt bảo đảm hậu cần, các chuyên gia phỏng đoán chiến sự Bình Định phương Nam đã vắt kiệt vựa lúa 3 thục. Đồng bằng Quan Trung bảo đảm lương thực tinh đô thì không thể điều động. Lương thảo cung cấp cho quân đội phương Bắc chủ yếu lấy từ bán đảo Sơn Đông. Từ đó đến thảo nguyên phương Bắc, khoảng cách đường chim bay hơn 1.000 km, đội vận chuyển phải vượt núi Thái Hành 2 lần, ít nhất 3 lần vượt sông Hoàng Hà. Sách sử ghi chép, từ điểm xuất phát đến đích đến, trung bình cứ tiêu hao 192 đạm lương thực, thì mới thừa lại 1 đạm cung cấp cho quân đội. 192 đạm này chỉ còn sót lại 1 đạm, chính là tỷ lệ tiêu hao dọc đường đấy là 99,5%. Nhất là 99,5% lương thực đều bị tiêu hao trên đường vận chuyển. Số đến được chiến khu rất ít. Việc vận chuyển lương thực thời cổ đại vô cùng khó khăn. Để vận chuyển lương thảo ra tiền tuyến, thằng Vạn Phu Phên đã bỏ mạng trên đường. Thế nhưng người hung nô sâu trong thảo nguyên vẫn chưa biến mất. Bất cứ lúc nào họ cũng có thể lại tràn xuống phía Nam. Sử gia Nam, trong vận tải hậu cần chiến tranh đánh hung nô, có lẽ đã để lại ấn tượng sâu sắc cho Tần Thủy Hoàng. Là nhà hoạch định chiến lược đế quốc, ông bắt buộc phải giải quyết triệt để vấn đề này. 100 năm sau khi đế quốc Tần diệt vong, sử gia Tư Mã Thiên đã du ngoạn đến biên giới phía Bắc Trung Hoa. Học giả vĩ đại này đã bị chấn động sâu sắc bởi con đường lớn trên núi non hiểm trở. Ông đã miêu tả trực đạo trong sử ký rằng thông cử Tiềm Sơn Năm Cốt. Thứ Tư Mã Thiên nhìn thấy là một con đường thẳng tắp khai sơn lấp thúng. Đây chính là giải pháp triệt để của Tần Thủy Hoàng. Tần trực đạo cao tốc quân sự từ hơn 2.000 năm trước. Giờ những ngọn núi phía Bắc Thiểm Tây, dấu tích trực đạo vẫn còn hiện rõ. Từ Hàm Dương, từ kinh đô thông đến biên giới phía Bắc,
Trước đây vốn không có nhiều đường xá, có thể san bằng. Tu sửa một con đường thẳng, cố gắng giảm bớt sự khúc khuỷu này định, đúng chưa? Lấy đoạn đường ngắn nhất để có thể giúp quân đội nhanh chóng đến kinh thành. Trực đạo đi qua những nơi địa thế hiểm ác, cho đến nay vẫn thưa vắng bóng người. Nhưng nó xẻ núi lấp thung, thậm chí vượt qua từ vụng lĩnh cao 1.800 m so với mực nước biển, mà không hề né tránh. Hơn 2.000 năm sau, con đường cổ lúc ẩn lúc hiện dưới lớp cỏ hoang sơ sát, vẫn khiến người ta cảm nhận được ý chí của người Tần. Cách người ta tu sửa thực ra chính là trên ngọn núi đó, vẫn là nền đất, dùng đất vàng đầm nền, nền cực kỳ kiên cố. Điều này khiến chúng ta thời hiện đại cảm thấy vô cùng khó tưởng tượng nổi. Do được nền vô cùng chắc chắn, cây cối trên trực đạo cho đến nay vẫn không thể mọc nổi. Chỉ những loài cỏ dài sức sống mãnh liệt mới có thể sinh trưởng trên bề mặt. Ở một số loại, ô tô vẫn có thể di chuyển được. Để chứng minh mô tả về trực đạo trong sách sử, các nhà sử học đã tiến hành khảo sát tàn tích con đường. Con đường được khảo sát ra này, thực chất cơ bản là hướng chính Nam chính Bắc. Điều này phù hợp với ghi chép lịch sử. Bắt đầu từ kinh đô Hàm Dương của đế quốc, cho đến Cửu Nguyên kéo dài về phía Bắc thông tới sâu trong Đại Mạc. Tổng chiều dài hơn 700 km. Mức độ kinh ngạc của nó tuyệt đối không kém gì Vạn Lý Trường Thành. Ở phía tây thành phố Bao Đầu, Nội Mông, di tích thành cổ này chính là điểm tận cùng phía bắc của trực đạo. Tần Cửu Nguyên Thành. Cửu Nguyên là trọng trấn quân sự biên giới Bắc. Vật tư quân nhu từ đây được phân phát đến tay quân dân, xây dựng và canh giữ trường thành ở miền Bắc đế quốc. Trực đạo dài hơn 700 km, đã cung cấp sự bảo đảm thuận lợi nhất để đế quốc Tần nhanh chóng triển khai quân đội và vận chuyển lương thảo kịp thời. Một khi biên giới phía Bắc có chuyện, các chuyên gia ước tính thì binh chỉ mất 3 ngày 3 đêm là có thể từ Hàm Dương đến Cửu Nguyên. Chính quyền trung ương trong một tuần có thể hoàn thành việc điều động quân đội, đến hậu cần cung ứng và loạt công tác chuẩn bị khác. Chẳng khác gì một cao tốc quân sự thực thụ. Hơn 2.000 năm trước, đây là công trình quân sự chỉ người Tần mới làm được. Lần đầu sau khi Tần thống nhất Trung Quốc, họ có được năng lực huy động khổng lồ chưa từng thấy. Nhưng nếu không nắm vững kỹ thuật trắc địa chính xác, thì vẫn khó lòng thi công trong vùng đất rộng lớn, hoàn thành các công trình này. Hơn 2.000 năm trước, người Tần thực sự có kỹ thuật trắc địa chính xác sao? Năm 1986 tại thành phố Thiên Thủy, tỉnh Cam Túc, trong rừng nguyên sinh, các nhân viên khảo cổ đã phát hiện ra vài ngôi mộ cổ. Trong một khai quật được 7 tấm ván dính đầy bùn đất. Lúc đó chẳng ai biết những tấm ván kỳ lạ này là thứ gì. Sau khi rửa sạch lớp bùn đất, mới thấy có chữ. Đầu tiên là phát hiện có chữ, nhìn kỹ lại có rất nhiều đường nét. Đến khi dọn dẹp sạch sẽ hoàn toàn rồi nhìn lại, ôi, đây chẳng phải là vẽ bản đồ sao? Đây là bản đồ bằng gỗ cổ nhất được tìm thấy ở Trung Quốc. Các chuyên gia xác định, đây là bản đồ phân chia hành chính một huyện của nước Tần. Nếu người Tần có kỹ thuật trắc địa nhất định, thì những bản đồ này ít nhất phải đạt 6 tiêu chuẩn của bản đồ học định lượng. Ngoài trừ tỷ lệ xích ra, rõ ràng là thiếu tỷ lệ xích này, thì 5 tiêu chuẩn khác đều có đủ, đều có địa hình cao thấp nhấp nhục, sông ngòi quanh co, khoảng cách xa gần và phương hướng đều có đủ. Khảo cổ phát hiện, những bản đồ này thuộc về một chủ trại ngựa quân sự. Bản đồ ở Trung Quốc cổ đại thường là cơ mật quốc gia. Một chủ trại ngựa quân sự không thể nào sở hữu bản đồ liên quan đến công trình quân sự của đế quốc. Từ những bản đồ này, chúng ta vẫn chưa thể suy đoán ra người Tần đã trắc địa công trình thế nào. Nhưng chúng ta có thể tin rằng
Người Tần chắc chắn sở hữu một nhóm nhân tài kỹ thuật vượt thời đại. Giữa môi trường địa lý phức tạp nhiều ấy, dưới điều kiện khắc nghiệt nhiều mấy, ngay cả hiện tại đó cũng là nơi hoang vắng, ít ai đặt chân tới. Mà họ đã làm ra con đường này, thật không dễ dàng gì. Tư Mã Thiên khi đi dọc theo con đường trượng đạo này, ông đã cảm thán rằng, đối với dân chúng, sức lao động này, ông thấy triều Tần quá coi nhẹ bách tính. Hơn 2.000 năm đã trôi qua, trượng đạo đã bị bỏ hoang từ lâu. Thỉnh thoảng có vài đứa trẻ chạy qua mặt đường năm xưa. Thực ra trượng đạo chỉ là một mắt xích trong mạng lưới giao thông chằng chịt của Tần Đế quốc. Phía nam tỉnh Thiểm Tây, núi Tần Lĩnh cao lớn, vắt ngang giữa vùng trung tâm Tần Đế quốc và bổn địa Tứ Xuyên. Bên hai bên quốc lộ từ Thiểm Tây đi Tứ Xuyên này, những lỗ nhỏ có quy tắc trên vách đá rất dễ nhận thấy. Hơn 2.000 năm trước, trong những lỗ này cắm gỗ tròn hoặc dầm đá, trên không trải ván gỗ. Đây chính là Tần Sạn Đạo nổi tiếng. Sạn đạo xây trên vách đá dựng đứng, từng băng qua dãy Tần Lĩnh dài hàng trăm km. Người Tần có truyền thống làm đường, nhưng Tần Thủy Hoàng là người đạt thành tựu lớn nhất. Khoảng thời gian trước sau khi Tần Đế quốc thống nhất, lấy kinh đô Hàm Dương làm trung tâm, người Tần đã thiết lập thời đại ấy mạng lưới giao thông phát triển nhất thế giới. Diện tích lãnh thổ Đế quốc mới kiểm soát là điều người đi trước không dám mơ tới. Những con đường chằng chịt khắp nơi đã cung cấp sự hậu thuẫn vững chắc cho quân Tần chinh chiến Nam Bắc. Và không còn nghi ngờ gì nữa, người Tần là thiên tài làm đường. Đường xá và xe cộ luôn gắn liền với nhau. Những chiếc xe lướt băng băng năm xưa, ngoài việc gấp rút ra tiền tuyến, thì chính là xe vận chuyển hậu cần lương thảo. Công nghệ chế tạo xe của người Tần ra sao nhỉ? Tiếc là chiến xa bằng gỗ trong hố binh mã Y Tần Thủy Hoàng đã mục nát, không thể cung cấp thêm chi tiết kỹ thuật cho chúng ta. Năm 1980, 4 năm sau khi binh mã Y lộ diện, giới khảo cổ lại có phát hiện chấn động. Ngay cạnh lăng mộ Tần Thủy Hoàng, người ta phát hiện một cái hố sâu 7-8 mét. Trong đó có 8 con ngựa bằng đồng bị vỡ, cùng rất nhiều linh kiện xe. Đây là hai cỗ xe đồng từng rất nguyên vẹn. Qua sự nỗ lực không mệt mỏi của các nhân viên khảo cổ, xe ngựa đồng hư hỏng cuối cùng đã khôi phục nguyên trạng. Hai cỗ xe đồng này được mô phỏng theo xe ngựa dụng sinh thời của Tần Thủy Hoàng. Ngoài kích thước bằng một nửa xe thật ra, thì cấu trúc và kiểu dáng của chúng giống hệt xe thật. Bánh của xe đồng được làm rất tinh xảo và 10 nan hoa dày đặc, giúp phân tán áp lực trọng lượng xe lên vành bánh, khiến bánh xe vừa nhẹ nhàng vừa chắc chắn. Nhìn từ bên hông, các nan hoa gần trục xe rõ ràng được làm dày hơn, mục đích tăng cường độ chịu lực nan, rất giống bánh xe đạp ngày nay. Sự phức tạp trong gia công trục xe gây ấn tượng sâu sắc. Nó chỉ tiếp xúc với trục ở hai đầu, còn ở dưới lại là một khoang rỗng chứa dầu. Bên trong ố đó bơm mỡ động vật vào, bơm tương đối nhiều dầu một chút, lượng dầu bên trong nhiều hơn một chút. Như vậy xe khi di chuyển sẽ trở nên trơn tru, ý là tốc độ xe sẽ khá nhẹ nhàng. Phương thức cải kéo của xe Tần thật đáng ngạc nhiên. Ở phương Tây mãi đến tận thế kỷ 8,
Dây đai vẫn thắt ở cổ ngựa. Ngựa phi nước đại thường xuyên bị ngạt thở mà chết. Phương thức cày kéo của xe tần hoàn toàn khác biệt. Hai sợi dây đai của ngựa cày kéo dựa vào lực áp sát màng sườn và vai. Nó dựa vào sức của bả vai hoặc cơ ngực để tiến hành kéo xe. Đó là khi ngựa chạy nhanh, dây đai đó không gây khó chịu và ống khí quản đó không hề chèn ép lên khí quản. Đây là một phương thức cưỡi ngựa kéo xe khá tiên tiến. Thực nghiệm cho thấy, dùng phương thức kéo phương Tây, hai con ngựa chỉ kéo được trọng lượng 0,5 tấn. Dùng phương thức kéo Trung Quốc, hai con ngựa có thể kéo tới 1,5 tấn. Nhìn từ hai cỗ xe đồng này, kỹ thuật thiết kế và chế tạo xe của nước Tần đã vô cùng phát triển. Sự hoàn thiện kỹ thuật chế tạo xe không thể nào một sớm một chiều mà đạt được. Tại sao người Tần lại vượt trội ở lĩnh vực này đến vậy? Tổ tiên người Tần sinh sống trên cao nguyên Hoàng thổ phía Tây Bắc. Năm 1993 tại huyện Lễ, tỉnh Cam Túc, người ta phát hiện ngôi mộ khổng lồ. Chủ nhân ngôi mộ là một quý tộc thời kỳ đầu nước Tần. Trong một khai quật được rất nhiều đồ tùy táng, nhưng các phụ kiện xe ngựa bằng đồng gây ấn tượng sâu sắc. Ống lót dây thừng kéo xe phức tạp, vật trang trí đầu ngựa tinh xảo, khóa bánh và thiết bị hãm phanh. Thế nhưng trong tất cả các đồ tùy táng, mô hình xe này khiến người ta ngạc nhiên nhất. Đây là bằng chứng sớm nhất về xe 4 bánh được biết ở Trung Quốc. Gần 3.000 năm rồi, nó vẫn có thể chạy băng băng. Mô hình xe 2 trục sớm nhất thế giới cho đến nay cũng được khai quật trong mộ của người Tần. Mô hình xe 2 trục sớm nhất trong ngôi mộ này là một ngôi mộ của người bình thường, thì mô hình bò ở bên trong là 2 con bò, một con bò đực, một con bò cái. Đây chính là mức tài sản của hộ nông dân bình thường. Sự phổ biến của loại xe này đối với sự phát triển giao thông có ý nghĩa vô cùng to lớn. So với xe một trục thời kỳ đầu văn minh nhân loại, xe 2 trục chỉ cần một con vật kéo. Cách cày kéo được đơn giản hóa, cũng dễ điều khiển hơn. Xe 2 trục là một cuộc cách mạng trong lịch sử chế tạo xe. Vì chủ nhân của mô hình xe 2 trục này là một người Tần bình thường. Các chuyên gia suy đoán xe 2 trục rất có thể đã phổ biến ở nước Tần. Người Tần là dân tộc cực kỳ mê mẩn xe cộ. Bất kể là quý tộc hay bình dân, khi sống thì lấy việc lái xe làm niềm vui, khi chết cũng phải mang theo xe cộ để chôn cùng. Điều này có lẽ có thể giải thích tại sao việc vận chuyển hậu cần của quân Tần lại nổi trội như vậy. Trong lịch sử thế giới chỉ có rất ít thời đại và rất ít người có cơ hội đứng trên nai xe lịch sử để tạo nên lịch sử. Loạt công trình quân sự quan trọng của người Tần, mang lưới đường xá phủ kín cả nước, xe cổ chế tạo tinh xảo. Những thành tựu huy hoàng này đã cùng nhau tạo nên một đội quân Tần hùng mạnh, và quân Tần đã tạo nên lịch sử.